Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện món ngon kích thích vị giác từ thịt heo nha. Thịt ba rọi được luộc với hỗn hợp nước mắm đặc biệt, mềm thơm. Sau đó được chiên nhanh sâu với dầu nóng, tạo ra độ giòn và màu tuyệt đẹp bên ngoài. Nhưng thịt vẫn mềm, béo thơm bên trong, bảo đảm nhìn thôi cũng đã thèm. Sốt me chua cay, thơm nồng với công thức đặc biệt, khi đã kết hợp với đĩa thịt thì ăn quên thôi luôn. Ăn cơm hay làm món nhắm đều hấp dẫn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay cho nóng nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi làm nhé. Trước hết, mình cắt thịt ra thành từng miếng như vậy. Với món này, các bạn nên cắt thịt có độ dày khoảng 2 cm để khi luộc thịt dễ ngấm gia vị hơn. Đoạn dài của miếng thịt khoảng 1 gang tay cho dễ chiên ha. Các bạn nên chọn thịt ba rọi là ngon nhất. Ngoài ra có thể thay thế bằng thịt nách hoặc thịt vai cũng được ha. Nên chọn thịt có nạc xen mỡ một chút thì thịt không bị khô khi chế biến và ăn sẽ hấp dẫn hơn đó các bạn. Bước tiếp theo mình sẽ luộc thịt nha. Cho 400ml nước mắm vào nồi. Kế đến là 600ml nước. Cho vào 2 muỗng canh đường. Khuấy cho đường tan. Bật bếp lên và cho thịt vào luộc với lửa vừa. Khi hỗn hợp luộc thịt sôi, các bạn nhớ hớt bọt để còn bảo quản hỗn hợp, dùng luộc thêm lần nữa nếu thích nha. Sau 10 phút tính từ khi nước sôi, chúng ta hạ lửa dưới mức trung bình một chút và trở thịt. Và mình sẽ luộc thêm 10 phút nữa để thịt được chín đều nha. Sau 20 phút thì thịt đã chín mềm. Mình vớt ra nha các bạn. Để cho thịt nguội bớt rồi mình dùng giấy bếp thấm cho khô thịt. Sau đó có thể hong thêm quạt cho thịt được khô ráo, chiên sẽ đỡ văng dầu nha các bạn. Bước tiếp theo, mình xắt nhỏ thêm 2 tép hành luôn và thêm một ít ngò rí nữa. Mình sử dụng luôn gốc ngò cho thơm ha. Mình xắt một ít hành tím. Các bạn xắt thật là mỏng hoặc có thể bào cũng được. Mỏng như vậy để khi cho vào sốt chấm, hành không bị quá hăng và thấm vào nước sốt rất là ngon. Và bây giờ mình pha hỗn hợp sốt nước chấm luôn nè. Cho vào chén 1 muỗng canh đường, có thể thay thế bằng syrup đường cho thơm. 1 muỗng canh rưỡi nước ấm, khuấy cho tan. Tiếp theo mình cho 2 muỗng canh rưỡi sốt me, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh thính gạo. Kế đến mình cho 1 muỗng canh ớt bột. Bạn nào ăn cay thì mình dùng ớt tươi băm nhỏ. Ớt thì tùy thích hết các bạn. Cuối cùng để tạo vị thơm cho nước chấm, mình sẽ cho thêm một ít hành tím bào mỏng, hành ngò cắt nhuyễn nữa nè. Khuấy đều lên. Các bạn có thể thêm ngò gai cho thơm ha. Xong hỗn hợp nước chấm rồi đó các bạn. Bây giờ thịt đã khô ráo rồi. Bước cuối cùng là mình chiên thịt nữa là xong. Nhanh lắm các bạn. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu nha. Mở lửa lớn cho dầu nhanh sôi. Rồi mình thử đũa nè. Thấy dầu sôi xung quanh đũa thì mình hạ lửa dưới mức trung bình để hạ bớt nhiệt. Sau đó mình cho thịt vào chiên nè. Các bạn dùng vợt chiên cho dễ nha. Lúc mới cho thịt vô, các bạn cẩn thận văng dầu nha. Nó rất là nhanh vàng. Mình trở qua trở lại khoảng 40 giây là thịt đã vàng rồi đó. Rồi mình vớt từng miếng ra luôn ha. Thành phẩm thịt nó vàng nâu như thế này nè các bạn. Nhìn ngon chưa?
Mình vớt miếng cuối cùng ra luôn nè. Trang trí ra đĩa và dùng ngay cho nóng nha các bạn. Mình sẽ cắt nhỏ ra miếng vừa ăn ha. Thịt thấm vị, bên ngoài hơi giòn, bên trong mềm, đặc biệt là hoàn toàn không bị khô. Thịt này ăn không cũng vừa vì đã được thấm gia vị khi luộc. Thịt chấm ngập nước chấm và quết thêm một chút như vậy, ăn thấm vô cùng. Nước chấm này phải có chút vị mặn nè, vị chua, cay cay, thơm mùi đặc trưng của thính gạo, thơm nhẹ và hơi nồng nồng của hành nữa mới đúng điệu nha các bạn. Rất là đặc trưng luôn. Món này ăn với cơm cũng ngon, làm món nhắm thì càng tuyệt. Rất ngon và rất lạ. Các bạn thử làm và thưởng thức nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đăng ký để xem món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.